Tin chính trong tuần. PMI tháng 7 tại Việt Nam đạt 51,2 điểm và đạt trên ngưỡng 50 điểm 10 tháng liên tiếp. Mỗi lít xăng giảm thêm gần 500 đồng một lít và đây là lần giảm thứ 4 liên tiếp. Phó Thủ tướng cho biết, phấn đấu giải ngân toàn bộ vốn đầu tư công năm nay trước ngày 31 tháng 12, Chính phủ sẽ ban hành nghị quyết về đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Và sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua được không ạ? Thị trường chứng khoán tuần qua có thể nói là tăng liên tiếp. Thậm chí là có những thời điểm mà rất nhiều nhà đầu tư mong muốn là thị trường hãy điều chỉnh đi để có thể mua vào cổ phiếu ở một mức giá hợp lý hơn. Tuy nhiên thì thị trường ở cái giai đoạn đầu tăng giá đang quá mạnh và đến giờ thì vẫn chưa chịu điều chỉnh. Tổng kết tuần VN Index tăng 46,4 điểm, tương đương với mức tăng là 3,9%. Ngoại trừ nhóm ngành dược phẩm giảm nhẹ ra, tất cả các nhóm ngành khác đều tăng tương đối là tốt trong tuần qua. Trong đó tăng mạnh nhất là nhóm thép, chứng khoán, ngân hàng, bất động sản, hàng tiêu dùng và bán lẻ. Thanh khoản tăng mạnh 49% so với tuần trước đó và dòng tiền thì đang có xu hướng quay trở lại với thị trường. Hiện tại thì thanh khoản khớp lệnh trên sàn HOSE đã vào khoảng tầm 15.000 tỷ một ngày. Trong đó thanh khoản đã tăng tốt ở tất cả các nhóm ngành. Nói tóm lại thì tuần qua là một tuần bùng nổ cả về giá và khối lượng trên thị trường chứng khoán. Dạ vâng, xin cảm ơn anh ạ. Vậy thì không biết là trong tuần qua khối ngoại có còn tiếp tục mua dòng không ạ? Và diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại vẫn tiếp tục mua dòng và giá trị mua dòng vẫn tiếp tục khá lớn là 1.676 tỷ. Các mã được mua nhiều là SSI, Hòa Phát, Sacombank, Vinhome, Vietcombank và CTG. Trong khi đó các mã bị bán nhiều nhất là quỹ ETF VN Diamond, Novaland và quỹ ETF VN30. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng giảm 98 điểm cơ bản về mức là 4,03%. Còn lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm giảm 25 điểm cơ bản về mức là 3,15% một năm. Và đây vẫn là mức lãi suất kỳ hạn 3 năm cao nhất kể từ năm 2019. Mặc dù lãi suất có giảm trong tuần qua, nhưng cả lãi suất qua đêm và lãi suất trái phiếu chính phủ vẫn ở mức rất là cao kể từ năm 2021. Sau một tuần giảm giá thì tỷ giá đã tăng trở lại với mức tăng là 35 đồng lên mức là 23.245 đồng và 23.555 đồng cho chiều mua và bán. Vâng thưa anh Hoàng, hiện tại thì mùa báo cáo tài chính quý 2 có thể nói là đã kết thúc rồi ạ. Vậy thì không biết là anh có những thông tin gì đặc biệt muốn chia sẻ với các nhà đầu tư trong mùa báo cáo lần này không ạ? Nhóm ngành mà chúng tôi muốn chia sẻ với các nhà đầu tư trong bản tin tuần này đó là nhóm ngành ngân hàng. Trong quý 2 vừa qua, vì rất nhiều lý do khác nhau mà nhiều nhóm ngành đã có mức tăng trưởng lợi nhuận âm hoặc suy giảm mạnh như là nhóm thép, chứng khoán hay là bất động sản, thì nhóm ngân hàng vẫn nổi lên như là một điểm sáng giúp cho lợi nhuận của các doanh nghiệp trên sàn HOSE có được mức tăng trưởng dương so với cùng kỳ. Cụ thể thì trong quý 2, lợi nhuận của các ngân hàng trên sàn HOSE đã tăng trưởng với mức là 37,9%. Và kể từ năm 2020 đến nay thì cái mức tăng trưởng lợi nhuận này chỉ kém so với cả quý 1 năm 2021 mà thôi. Tuy nhiên thì chúng tôi cũng phải nói thêm rằng trong quý 1 năm 2021, lợi nhuận của ngành ngân hàng tăng trưởng cao chủ yếu là bởi vì trong quý 1 năm 2020 là quý mà lần đầu tiên Việt Nam cũng như là toàn thế giới chịu ảnh hưởng của Covid-19 nên lợi nhuận của quý 1 nó rất là thấp và do đó thì cái mức nền của quý 1 năm 2020 thấp tạo điều kiện cho quý 1 năm 2021 có được mức tăng trưởng cao. Và do đó thì có thể nói là quý 2 năm 2022 này lợi nhuận của ngành ngân hàng đang vô cùng khả quan. Các ngân hàng có mức tăng trưởng lợi nhuận cao nhất trong ngành đó là Eximbank, CTG, Liên Việt Postbank, MBB, SSB và SHB. Động lực tăng trưởng của ngành ngân hàng trong năm nay thì đến từ tăng trưởng tín dụng. Cụ thể là tín dụng đã tăng khoảng tầm 16,5% so với cùng kỳ và tăng 9,35% trong 6 tháng năm nay. Tuy nhiên thì NIM của các ngân hàng đang có xu hướng giảm nhẹ vì hai lý do. Thứ nhất là lãi suất huy động thì đang có xu hướng tăng nhẹ trong khoảng 6 tháng trở lại đây với mức tăng từ khoảng 0,2 đến 1%. Và thứ hai là lãi suất đầu ra, lãi suất cho vay thì đang khó trong việc tăng vì vẫn phải hỗ trợ các doanh nghiệp chịu ảnh hưởng từ dịch Covid-19. Nói tóm lại thì ngành ngân hàng có mức tăng trưởng rất tốt trong quý 2 vừa qua với động lực đến từ tăng trưởng tín dụng của ngành. Do đó thì chúng tôi có niềm tin rằng nhóm ngành ngân hàng sẽ là động lực để dẫn dắt cho sự hồi phục của VN Index trong khoảng tầm từ 1 đến 2 tháng tới. Các mã ngân hàng mà chúng tôi yêu thích nhất ở thời điểm hiện tại đó là CTG, BIDV, MBB,
và Sacombank. Dạ vâng ạ, vậy không biết là với diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi thì anh nhận định thị trường ở thời điểm hiện tại sẽ như thế nào ạ? Thị trường tuần qua có thể nói là bùng nổ cả về giá và khối lượng. Do đó thì đã xác nhận cái xu hướng tăng ngắn hạn trong khoảng tầm từ 1 đến 2 tháng tới của VN Index. Nên trong ngắn hạn khoảng 1 đến 2 tháng tới thì nhà đầu tư nhìn chung là có thể mua vào trong các cái nhịp điều chỉnh của thị trường. Về câu chuyện ngắn hạn trong tuần này thì hiện tại tuần trước thị trường đã tăng gần như là liên tiếp rồi. Mặt bằng giá của rất nhiều cổ phiếu hiện tại đã tăng khá là cao rồi. Nên theo chúng tôi thì áp lực điều chỉnh sẽ là rất là lớn trong tuần này. Do đó nếu như những nhà đầu tư vẫn còn đang cầm tiền thì bắt buộc là chúng ta phải đợi điều chỉnh thì mới có thể vào được thôi. Điều chỉnh thì có hai cách. Thứ nhất là thị trường có thể điều chỉnh bằng điểm số, tức là thị trường giảm điểm trong khoảng tầm 1,5 ngày thì chúng ta có thể mua vào được. Và cách thứ hai đó là điều chỉnh bằng thời gian, tức là nếu mà thị trường không giảm điểm mà chỉ đi ngang thì chúng ta có thể chờ đợi điều chỉnh bằng thời gian, chờ đợi thị trường đi ngang trong khoảng tầm 5 ngày thì có thể mua vào được. Tuy nhiên thì chúng tôi muốn nhấn mạnh ở đây là đi ngang nhưng mà là với thanh khoản thấp. Hiện tại thì thị trường đã đi ngang trong khoảng tầm 2 ngày rồi. Do đó thì nếu mà thị trường tiếp tục đi ngang trong thời gian tới thì chúng ta có thể chờ đợi mua vào trong khoảng chiều ngày thứ Tư hoặc là sáng ngày thứ Năm là được. Còn với những ai mà vẫn còn đang nắm giữ cổ phiếu thì hiện tại cái xung lực của thị trường vẫn còn đang rất mạnh, nên theo chúng tôi thì vẫn tiếp tục nắm giữ cổ phiếu. Nhìn chung thì theo chúng tôi thị trường chứng khoán trong khoảng tầm 1 đến 2 tháng tới sẽ tương đối là tích cực và chúng tôi chúc quý nhà đầu tư sẽ có được mức sinh lợi tốt trong khoảng thời gian này. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.